Hello, xin chào tất cả các bạn nha. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình sẽ nấu một cái món ăn, đó là món mì Ý sốt kem nấm và thịt xông khói. Thì để làm cái món này thì chúng ta cần có mì Ý nè, thịt xông khói, cooking cream là kem nấu đó các bạn, hành tím, tỏi và một chút ngò tây nha các bạn. Rồi thì cái công việc đầu tiên là chúng ta sẽ băm nhuyễn tỏi và hành tím. Rồi bắt đầu cắt lát tỏi, xong rồi chúng ta sẽ băm nhuyễn nó nha các bạn, băm thiệt là nhuyễn nha. Rồi băm nhuyễn như vậy là được nha các bạn. Cái lý do mà để mình băm nhuyễn tỏi và hành tím như vậy á là để khi mà mình nấu cái sốt kem này nè, thì mình chỉ khi mình thành phẩm xong hết á, thì cái sốt của mình nó sẽ rất là mịn, và khi mà các bạn dùng á, các bạn chỉ giống như là chỉ cảm nhận được gọi là cái hương của tỏi và cái hương của hành tím thôi. Nó làm cho món ăn thêm phần ngon miệng nha các bạn, mà các bạn không phải không có cảm nhận được là trong đó nó có thật sự là có những cái mẩu tỏi hoặc là mẩu hành tím. Rồi tới nấm mỡ thì nấm mỡ này là nấm mỡ Nhật nha các bạn. Chúng ta sẽ bỏ cái gốc đi. Đó, cái thân nấm thì mình cứ, nó rất là dễ tách, các bạn móc ra thôi là được rồi. Rồi sau đó chúng ta sẽ cắt lát. Rồi các bạn lưu ý là đừng có cắt mỏng quá nha, cắt vừa vừa, nó hơi dày chút xíu. Còn nếu mà các bạn cắt mỏng quá thì khi mà các bạn xào và nấu nó sẽ bị teo lại, các bạn hiểu không? Đó, cắt vừa vừa thôi nha. Rồi kế đến là chúng ta sẽ xử lý cái phần thịt xông khói này. Cái phần thịt xông khói này thì mình sẽ chia làm hai phần. Một phần là mình sẽ chiên giòn, và một phần là mình sẽ xào chung với lại cái sốt nha các bạn. Thì mình sẽ dùng 1/3 để làm cái thịt xông khói giòn, để sau này mình rắc lên trên cái mì của mình á. Còn lý do vì sao mà mình làm vậy thì lát nữa cuối clip mình sẽ giải thích cho các bạn nha. Đó, với 1/3 cái chỗ thịt xông khói này thì mình sẽ cắt nó tương đối là nhuyễn một chút xíu ha. Rồi các bạn nhìn kỹ ha, cắt nó hơi nhỏ nhỏ như vậy đó, để chút nữa mình chiên thì nó sẽ tạo thành những cái mẩu thịt xông khói nhỏ giòn và rất là đậm đà nha các bạn. Rồi phần còn lại thì mình sẽ cắt thành làm 4, thành những miếng vuông vuông vừa ăn nha các bạn. Đừng cắt to quá, nếu mà to quá thì ăn nó sẽ bị gọi là nó chỏi cái miệng của mình đó ha. Cắt như vậy là được nè. Rồi vậy là cái phần thịt xông khói mình đã xử lý xong ha, rất là đơn giản luôn. Mình chia làm hai phần.
Rồi các bạn bắt lên một cái chảo ha, rồi các bạn cho cái phần thịt xông khói mà hồi nãy mình cắt tương đối là nhuyễn vào. Lưu ý là không dầu, không mỡ, không bơ, không cho thêm bất kỳ cái gì nha các bạn, chỉ là một cái chảo lạnh thôi. Mình sẽ dùng chính cái lượng mỡ ở trong cái thịt xông khói để mình chiên cái thịt xông khói này luôn ha. Các bạn để lửa trung bình thấp nha. Ở trên cái nếu mà các bạn dùng bếp từ thì các bạn để khoảng 400 thôi. Đó, các bạn cứ làm ấm nó lên từ từ để cho cái mỡ ở trong cái thịt xông khói nó có cơ hội được tan ra từ từ. Và từ cái mỡ đó nó sẽ thành cái dầu đó các bạn, và mình sẽ dùng cái dầu đó để mình chiên luôn. Đó, cái thứ nhất là mình thì cái món này nó đã là béo rồi, nếu như các bạn chiên thịt xông khói mà dùng thêm dầu, thêm bơ, dầu ô liu chẳng hạn thì nó sẽ rất là ngậy. Đó là theo quan điểm cá nhân của mình thôi. Còn nếu như mà cái đô của bạn nào mà ăn béo nhiều, hoặc là muốn ăn béo cực kỳ béo luôn, thì các bạn có thể dùng bơ và dầu như bình thường nha các bạn. Mình không có muốn cấm đoán gì cái chuyện này hết trơn á ha. Rồi như các bạn thấy là thịt xông khói mình đang rất là giòn ha. Thì ở trong cái chảo nó là cái mỡ của thịt xông khói, mình sẽ phi cái hành tím và tỏi mà hồi nãy mình đã băm rất là nhuyễn ha. Mình không muốn phi nó thật là vàng đâu, mình chỉ phi cho nó thơm và nó dậy lên cái mùi của tỏi và hành thôi. Rồi mình cho cái thịt xông khói mà hồi nãy mình cắt miếng lớn đó cho vào xào cho nó dậy mùi lên, và cho nấm vào xào tiếp tục ha. Rồi các bạn cho nấm vào ha, và lúc này thì tại vì trong nấm nó vẫn có một cái lượng nước, và lượng nước ở trong nấm thì các bạn đẩy lửa cao lên ha, đẩy lửa maximum luôn, và cố gắng là mình nhìn bằng mắt của mình á, mình đảo liền tay để cho cái thịt và cái nấm của mình nó không bị cháy ha. Tại vì mình xào thì lửa nó phải lớn một chút xíu. Rồi đây mình sẽ cho vô một ít nước dùng heo nha các bạn. Đó, một ít thôi, rồi mình sẽ canh chừng, mình cho nó xăm xấp cái mặt thịt và nấm ha. Rồi các bạn để ý cái lượng nước dùng này của mình nha. Nước dùng này thì mình nấu với lại xương heo rồi nêm với lại hạt nêm thôi, đơn giản lắm các bạn. Rồi nếu mà bạn dùng nước lạnh cũng được các bạn, nhưng mà các bạn phải nêm thêm một ít hạt nêm vô nha. Rồi tới đó là cái phần cooking cream. Thì cái hũ này là hũ cooking cream lùn thôi các bạn, nó cũng ít, nó không nhiều, cho nên là mình xài nguyên cái hũ này luôn ha. Đó. Rồi các bạn nấu cái hỗn hợp này các bạn nấu cho nó sệt lại nha. Rồi cái độ sánh thì các bạn nhìn kỹ trong clip nha, các bạn nhìn kỹ là nó không được quá đặc, tại vì cream nó là chất béo, khi mà nó nguội đi thì nó sẽ còn đặc nữa, cho nên là các bạn để ý nha, nó vừa hơi sánh thôi. Đó, như vậy nè các bạn là được nha. Rồi mình sẽ nêm vô đây thêm một chút xíu tiêu, một ít thôi các bạn. Nếu như mà muốn ăn tiêu nhiều hơn thì sau này mình làm ra cái đĩa mì rồi mình sẽ rắc lên thêm ha. Rồi tới phần này cơ bản món ăn chúng ta đã hoàn tất các bạn, nhưng mà chỉ còn một công đoạn cuối là luộc mì thôi nha. Rồi các bạn bắt lên một cái nồi nước, cho một xíu muối, mình sẽ luộc mì Ý chung với lại muối nha các bạn, để cho cái sợi mì nó không bị nhạt. Thấy chưa, thấy cách mình mở cái gói mì Ý đây chưa? Các bạn cầm cái ống mì các bạn dọng xuống là tự động nó mở thôi à, không cần xé gì hết trơn á. Rồi cái luộc mì thì mình cứ theo cái hướng dẫn ở trên cái mình thì mình làm theo hướng dẫn ở trên cái bịch các bạn, luộc ở khoảng chừng 9-10 phút. Còn nếu mà bạn muốn ăn mềm hơn các bạn luộc lâu hơn, nhưng mà mình luộc nó vừa vừa thôi nha các bạn. Rồi mình sẽ lượt qua một cái rổ ha. Các bạn tuyệt đối không được rửa mì Ý này lại với nước lạnh nha các bạn.
Rồi khi mà mì nó còn nóng như vậy á, các bạn cho ngược lại vào cái hỗn hợp kem hồi nãy, thì khi mà mì nóng như vậy á, nó sẽ hút được cái sốt vào tốt hơn. Còn nếu như các bạn rửa với nước á, thì nó vô hình chung là khi bạn trộn chung cái sốt á, thì sốt đi đường sốt mà mì đi đường mì nha các bạn. Rồi ở đây mình có ngò tây lá dẹt, còn có một loại ngò tây là ngò tây lá xoăn, thì hôm nay mình kiếm không thấy các bạn. Nếu mà có ngò tây lá xoăn thì nó sẽ đẹp hơn. Thường thường là ngò tây lá xoăn người ta dùng để trang trí các bạn, nhưng mà hôm nay mình chỉ kiếm được cái ngò tây lá dẹt thôi. Cái mùi nó cũng tương tự nha các bạn. Rồi cái món này rất là đơn giản thôi nha các bạn sẽ bày ra một cái đĩa hoặc là một cái tô, các bạn cố gắng bạn xoắn xoắn hơn chút xíu để tạo cái độ cao cho cái tô mì ha. Rồi cho nên thêm một vài miếng thịt xông khói và nấm nữa nha các bạn. Thì cái mục đích của mình á, khi mà mình xào hai loại ra thì các bạn, mì á thì nó dai nè, thịt xông khói á, thì mình có hai loại, một loại là thịt xông khói nấu chung với cream thì nó rất là béo và mềm, còn cái thịt xông khói kia á, mình render nó, mình chiên nó ở trong cái mỡ của thịt xông khói, thì khi mà các bạn ăn á, các bạn sẽ cảm nhận được cái dai của mì, cái mềm của thịt xông khói miếng lớn và cái giòn giòn mặn mặn của cái thịt xông khói chiên giòn nha các bạn, thì nó sẽ tạo ra được một cái hỗn hợp vị giác rất là ngon nha các bạn. Thì đây là cách mà mình nấu món mì Ý sốt kem nha các bạn. Sợi mì dai nè, cái thịt xông khói này nó có hai loại, thịt xông khói nấu chung với cream, nó mềm, nó không quá mặn, còn cái kia là những mẩu thịt xông khói giòn và rất là ngậy mùi thịt xông khói luôn, thì nó sẽ làm cái món ăn này thêm phần ngon miệng hơn nha các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video này của mình. Nếu các bạn thấy cái video này hay và ý nghĩa, hãy cho mình một lượt like, một lượt subscribe, chia sẻ với bạn bè và người thân, và nhớ là bình luận ở phía bên dưới để cái kênh của mình có cơ hội được phát triển nha các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những cái video lần sau nhé.